Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm dưa củ kiệu nha, hay là củ kiệu muối chua ngọt. Vừa ngon vừa giòn nè, củ kiệu thì trắng tinh và mình làm ăn nhanh mà để được lâu nữa. Rất là đơn giản. Củ kiệu của mình cũng trong veo, không có cần dùng đến phèn chua luôn. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món dưa củ kiệu ngon để đón Tết này nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 1 ký củ kiệu, mình dùng cái củ kiệu quế các bạn rửa sơ với nước cho nó sạch cái lớp cát ha. Mình rửa sơ xong rồi cái mình để cho nó ráo nước. Thì củ kiệu cái loại nhỏ hay loại to là tùy mình dùng ở đây thì mình mua loại to, 1 ký này mình mua 70.000 Và đây là 2 lít nước. Thì phần nước này thì mình sẽ dùng muối nha. Mình sẽ ngâm với muối để cho củ kiệu nó giảm cái độ hăng. Và mình múc vào trong đây là 2 muỗng canh vung muối hột. Cái muỗng canh của mình là muỗng canh lớn với 2 lít nước. Ngâm vậy thì củ kiệu nó không có bị cay nồng và mình làm nó nhanh thấm chua ngọt nữa. Sẽ cho toàn hết cái củ kiệu vô trong mình ngâm. Cái lượng nước nó sẽ phải đầy cái mặt kiệu thì nó mới ngấm được cái nước muối. Các bạn cũng không cần phải lường chính xác lượng nước đâu, mình cứ cho làm sao mà cho nó ngập ngập vậy nè. Miễn nó ngập là được Rồi mình sẽ để ở đây nha. Mình sẽ ngâm với nước muối loãng này khoảng qua 1 đêm hoặc là 10 tiếng Quay trở lại cái thau củ kiệu, hồi hôm mình ngâm là 7 giờ tối, bây giờ là 7 giờ sáng nè. Sáng ra thì các bạn phải tranh thủ nha, mình xả cái phần củ kiệu này ra trước. Cái nước muối này các bạn phải xả ra, xong rồi mình hãy đi làm công chuyện khác. Mình sẽ xả nó lại khoảng 2 nước để cho nó sạch cái nước muối, chứ ngâm lâu quá là bị mềm nha. Xả xong rồi cái mình để cho nó ráo nước đi, rồi cái mình hãy đi làm cái khác. Trong thời gian đó thì củ kiệu nó không có bị mềm, còn các bạn để lâu quá sợ nó bị mềm không ngon. Rồi bây giờ mình xả ra, rồi mình để đây. Quay qua đây thì mình đi vo gạo nè, để lấy cái nước vo gạo này ngâm củ kiệu. Nước vo gạo là mình thế cái phèn chua, mình không dùng phèn chua. Với cái công thức này là mình không làm phèn chua nè, không có dùng thạch cao. Sẽ cắt cái củ kiệu này ra nha, cắt ra hết cho nó sạch sẽ cái rễ nè, rồi cái ngọn ở trên nữa. Rồi cái lớp màng ở bên ngoài thì các bạn sẽ lấy nó ra, còn cái củ nào không có thì khỏi ha. Mình làm cho nó sạch sẽ vậy nè, cho qua cái thau nước vo gạo ngâm. Thì trong thời gian mà các bạn cắt kiệu mình ngâm xong luôn. Cắt xong là mình xả liền, không có cần phải ngâm nữa nha. Rồi cái xả lại với nước. 1 ký củ kiệu này thì cắt khoảng 2 cho đến 3 tiếng tùy theo là mình củ nhỏ củ lớn nữa. Rửa lại với nước cho nó sạch. Rồi bây giờ mình sẽ đổ nó ra cái gỗ hoặc là cái xịa gì đó, các bạn có nắng mình đem phơi nắng nha. Phơi nắng giúp cho củ kiệu nó se lại và nó ngấm nước đường nhanh. Mình sẽ phơi 1 ngày nắng. Bây giờ là khoảng 9 giờ sáng, phơi cho đến chiều luôn là nó được Củ kiệu sau khi phơi nắng xong thì các bạn thấy nó sẽ khô lại, nó không còn ướt và cái lớp màng ở bên ngoài nó sẽ héo hơn Mình sẽ cho hết vô trong thau. Đây phần củ kiệu nè. Làm trong ngày luôn thì nó sẽ không có ra cái mầm xanh. Tranh thủ hay sáng mình cắt xong có nắng mình phơi. Làm cấp tốc thì các bạn mình làm trong ngày luôn. Và đây là giấm ăn, mình sẽ cho vào ngập kiệu luôn. Mình sẽ ngâm ở trong cái nước giấm này qua 1 đêm. Lấy vô là buổi tối các bạn hãy đổ giấm cho mình ngâm ha. Mình ngâm cho nó qua 1 đêm là khoảng 10 tiếng hoặc là 12 tiếng gì đó, giống như ngày hôm qua mà mình ngâm với muối vậy đó. Ngâm vậy giúp cho kiệu nó ra cái bụi nè. Quay trở lại thau kiệu. Đây là phần kiệu mà mình ngâm được 1 đêm rồi nè. Bây giờ sẽ vớt nó lên nha, cho nó ráo cái nước giấm này. Rồi cái mình cho qua bên cái thau khác. Cho nó ráo giấm thì hãy cho qua.
Rồi xong rồi, ký kiệu mình cho vào đây 400 gram đường. Thì 1 ký kiệu mà chưa có cắt đó nha, là mình cân vào 400 gram đường. Còn nếu mà các bạn cân chính xác luôn á, thì khi mà mình cắt ra khoảng 650 cho đến 700 gram kiệu, là cứ 1 lượng kiệu nửa lượng đường cũng được nữa. Mình ướp với đường, đậy kín lại, mình để vài tiếng ha, cho nó tan đường này ra. Hoặc là mình đem ra phơi nắng á, để cho kiệu nó trong hơn. Các bạn để chừng vài tiếng tại vì trong kiệu nó có giấm á, cho nên là mình để vài tiếng là nó tan Có nắng nó nóng nóng thì đường nó cũng nhanh tan. Nó tan ra vậy là được rồi nè, không có cần phải tan nhiều ha. Các bạn có thể xóc vào trong cái hũ. Ở đây thì mình múc vô luôn cho nó nhanh nè. Xóc thì 1 ký này thì các bạn mua cái hũ mà 1 ký là nó vừa luôn á. Cho hết vô. Rồi cái nước đường thì mình chừa lại. Sẽ chắc hết cái nước đường. Mình sẽ cho qua bên đây để mình nấu nha. Mình thêm vào trong này chén giấm, chén lưng thôi là 200ml đó. Giấm này là giấm nuôi. Mình dằn thêm nửa muỗng cà phê muối nữa. Nấu cho nó sôi lên thì phần đường và muối nó sẽ tan ra, rồi cái mình để cho nó nguội. Quay trở lại giấm thì các bạn phải sờ vào mình thấy nó nguội hẳn thì mình mới cho vào trong kiệu nha. Nếu mà còn nóng là kiệu của mình nó bị mềm á. Mình cho thêm 2 trái ớt nữa nè, cho nó có màu đẹp. Đây là cái kiệu mình đã làm xong, còn bịch giấm lên. Đè nó xuống để cho kiệu nó ngập ở dưới nước đường. Mình để yên 1 tuần lễ, đem phơi nắng cho nó trong kiệu. Đây là cái phần kiệu mà mình để đựng tuần lễ nè, mình phơi nắng mỗi ngày luôn á. Sáng đem ra phơi, xong rồi cái chiều các bạn đem vô. Mình cất vô trong bếp á. Cái sáng có nắng đem ra phơi nữa. Trong vòng 1 tuần, kiệu của mình nó sẽ trong và nó thơm. Lúc này sẽ ăn được rồi đó. Nhìn củ kiệu trắng tinh ha, trong veo luôn nè, không có bị hăng mùi, mở cái hũ ra rất là thơm luôn á. Các bạn nhìn cái lõi ở bên trong á, nó trong á là kiệu nó thơm không có bị hăng đâu. Với cái cách làm này á, các bạn phơi nắng trong vòng 1 tuần lễ là mình đã ăn được, nó ngon rồi. Có cái vị chua chua ngọt ngọt và rất là thơm mùi kiệu. Làm củ kiệu á, mà nó không bị hăng, không bị cay thì củ kiệu nó mới thành công. Và quan trọng nữa là nó phải trắng ha. Còn cái độ trong á, là do các bạn phơi nắng nhiều. Củ kiệu này á, thì mình để bên ngoài từ 10 cho đến 15 ngày nha. Xong rồi cái đem vào trong ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn được lâu lắm, vài tháng luôn, nửa năm luôn. Có vị chua ngọt ngon lắm, không có bị hư đâu. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.